Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hana rất thích món rau câu. Vì vậy, Hana thường hay tìm hiểu và học hỏi để tạo ra những kiểu rau câu khác nhau nhằm giúp cho bữa ăn gia đình thêm phong phú. Hôm nay, Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp với Hana làm thêm một mẫu rau câu sơn thủy lá dứa vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình nha. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị 1,2 lít nước rau câu nóng. Phần rau câu này Hana chia sẻ rất là nhiều lần. Bây giờ mình sẽ đi pha màu. Để làm màu trong, Hana lấy 100ml nước nấu chín, thêm vào 30g đường cát khuấy đều, 200ml nước rau câu nóng. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp này một lần nữa cho đường tan hoàn toàn và để sang một bên. Để làm màu lá dứa, Hana sử dụng 100ml nước lá dứa, thêm vào 30g đường cát khuấy đều. Phần nước rau câu, Hana cũng sử dụng 200ml nước rau câu nóng. Mình cũng khuấy đều và để sang một bên. Phần màu trắng, Hana sử dụng 250ml nước cốt dừa, 150g sữa đặc có đường. Mình khuấy đều. Thêm vào 700ml nước rau câu nóng, mình cũng khuấy đều và để qua một bên. Để trang trí cho rau câu đẹp hơn, Hana có sử dụng khuôn để tạo những bông hoa. Hoặc là mình cũng có thể dùng bất cứ loại khuôn nào mình có để tạo một lớp sơn thủy mỏng. Một chút, mình lấy dụng cụ cắt hoa mình cắt. Sau khi làm xong, mình sẽ để phần này cho thật là nguội và đông đặc lại hoàn toàn. Trong công thức này, Hana sử dụng khuôn tròn 16cm để tạo mẫu rau câu. Mình sẽ đổ lần lượt xen kẽ các màu lại với nhau. Với kinh nghiệm của Hana, cô bác, anh chị và các bạn khi đổ rau câu sơn thủy thì rau câu phải thật nguội và có thể hơi sệt lại một xíu thì cho ra vân sẽ đẹp hơn. Mình sẽ lần lượt làm như vậy cho tới khi đầy khuôn, để cho thật nguội và mình cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng cho rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Sau 1 tiếng, mình sẽ gỡ rau câu ra khỏi khuôn và chia phần rau câu này ra làm 2 phần. Tùy ý của bác, anh chị và các bạn có thể chia bằng nhau hoặc lớn nhỏ cũng được. Hana sử dụng một miếng nhựa cứng, cắt sẵn một đường cong trên miếng nhựa để tạo đường cong cho bánh. Mình sẽ đặt miếng nhựa lên bánh và cắt theo đường cong đó. Vì nếu mình cắt không thì rất là khó và không có đẹp. Phần rau câu này, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể chia làm 2 khuôn và làm giống nhau, hoặc là mình sử dụng một khuôn, phần còn lại mình làm rau câu sơn thủy ăn cũng rất là ngon và rất là đẹp. Nếu làm 2 khuôn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ nấu thêm khoảng 400ml nước rau câu. Ở đây, Hana chỉ làm một khuôn. Mình sẽ cho rau câu trở lại khuôn, dùng khăn giấy lau khô phần bên trong và dùng nĩa xăm đều để giúp rau câu không bị tách lớp. Phần rau câu trắng lúc nãy mình tạo hình còn dư. Bây giờ mình sẽ đun sôi trở lại. Sau đó lọc qua rây cho mịn và cho vào khuôn. Mình cho tới khi bằng lớp rau câu sơn thủy thì mình ngưng lại. Dùng nĩa xăm một lần nữa để giúp cho rau câu không bị tách lớp. Để rau câu khoảng 5 phút cho nguội bớt. Sau đó mình sẽ đặt bông hoa mình tạo hình lúc nãy vào. Để rau câu thật nguội, sau đó cho vào tủ lạnh thêm 1 tiếng nữa, hoặc cho tới khi rau câu đông đặc hoàn toàn. Để trang trí đường cắt của bánh, Hana có sử dụng thêm một ít bông hoa. Nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn mình bỏ qua cũng được. Và đây là thành phẩm rau câu của Hana sau khi để tủ lạnh thêm 1 tiếng nữa. Các lớp không bị tách rời nhau. Thành phẩm bên ngoài rất là bắt mắt.
Để tạo điểm nhấn cho bánh thì Hana sẽ trang trí theo đường cắt của bánh bằng những bông hoa nhỏ nhỏ xinh xinh. Không có, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể bỏ qua cũng được. Vậy là Hana vừa chia sẻ thêm một mẫu rau câu xuân thủy lá dứa, vừa ngon vừa đẹp. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.